Xin chào mọi người. Hôm nay mình giới thiệu với mọi người cái bộ điều khiển bơm của Omron. Cái mã hôm nay là 61F-LS-CV11-NRA. Thì đây là cái bộ điều khiển thay thế cho cái bộ điều khiển 61F-GB-N đã ngưng sản xuất ha. Thì Omron nó cải tiến hơn, nó tạo ra cái dòng 61F-LS-CV11-NRA này. Thì cái khoảng cách từ cái bộ điều khiển từ cái phao nước á, từ cái bộ giò, từ cái bồn á về đây á, thì kéo về bộ điều khiển này nó tới 4 km lận. So với cái bộ điều khiển cũ 61F-GB-N thì chỉ được 1 km thôi ha. Nó dễ dàng lắp đặt và thay thế cho cái con cũ luôn. Thì mình chỉ cần rút cái con cũ ra, mình thay bằng con mới thì hoàn toàn tương thích luôn mọi người ha. Không cần phải cài đặt, không cần phải đấu dây gì lại, nó hoàn toàn tương thích luôn. Nó sẽ được nâng cấp lên ở cái chỗ là cái khoảng cách nó xa hơn, với lại nó chịu được cái nhiệt độ cao hơn. Đối với cái con này thì nó chịu được cái nhiệt độ là từ âm 10 độ cho đến 70 độ C. Còn cái con cũ nó là 61F-GB-N thì nó chịu được từ âm 10 độ cho đến 55 độ C thôi. Thì về kích thước nó cũng hoàn toàn tương thích luôn, nên mình không phải lo về cái vấn đề mà mình rút con cũ ra con mới nó to hơn thì mình gắn vô không vừa cái vị trí đó. Thì kích thước nó hoàn toàn tương thích luôn, 38, 49 và sau là 70, tương thích hoàn toàn luôn. Cách đấu dây nó cũng tương đối là nó cũng hoàn toàn tương thích luôn, nên là mình rút con cũ ra mình gắn con mới vô thì mình sẽ sử dụng tốt thôi, không có cần phải làm gì nữa hết. Thì nếu mà nó lắp đặt mới thì sau đây mình sẽ tiến hành mình lắp đặt mới cho mọi người xem ha, cách đấu dây của nó. Thì con này nó dùng cái đế 11 chân. Ở đây mình có cái đế 11 chân. Rồi cái đế 11 chân thì mình sẽ đấu cho cái sơ đồ dây này. Đại khái đây mình sẽ có là cái ba thanh điện cực. Để mình mô phỏng ha, mình mô phỏng cái mực nước trong bồn. Rồi mình sẽ để đây. Video này nó sẽ hướng dẫn cách đấu dây luôn nên nó sẽ khá là dài ha. Anh em cố gắng theo dõi ha, cũng là một cái tâm huyết của mình, nó khá là dài. Thì đại khái mình có cái bồn ha, đây là cái bồn, đây cái bồn nước đây mình đặt đây là cái phao điện cực ha. Cách đấu dây như sau. Trước hết đó là mình dây nguồn đó là mình sẽ đấu chân số 3 và số 9. Chân số 3 và chân số 9 là nguồn AC 220, có thể nguồn từ 100 cho đến 240 VAC ha. Mình sẽ đấu AC 220. Các bạn đợi xíu thì mình lấy cái dây nguồn. Rồi mình có dây nguồn AC 220 đây, mình sẽ đấu cho chân số 3 và chân số 9. Tạm thời mình xích qua đây xíu ha, mình đấu cho chân số 3 và chân số 9. Rồi có sơ đồ đây, mình nhìn trên sơ đồ đây mình đấu ha, chân số 3 và chân số 9 đấu vô dây nguồn. Thì con này nó có cái tiếp điểm ngõ ra của nó, thì nếu mình cấp nước có thể điều khiển cấp nước và thoát nước luôn. Nếu mà cấp nước thì mình dùng tiếp điểm số 10 và số 1, còn nếu mà thoát nước thì mình dùng tiếp điểm chân số 10 và chân số 11 ha. Bây giờ mình cấp nước trước. Đối với cấp nước thì mình sử dụng chân số 10 và chân số 1. Đây mình xem cái sơ đồ đây, mình gần lại cho mọi người xem ha. Chân số 10 và chân số 1 là cấp nước. Nghĩa là khi mà nước thấp thì chân số 10 và chân số 1 đóng lại để nó bơm nước ha. Có nghĩa là mình đã được một giây rồi. Một giây của motor. Mình phải đấu qua khởi động từ ha. Ở đây mình dùng cái motor nhỏ thôi để mình mô phỏng, thì mình không cần qua khởi động từ. Rồi. Rồi bắt đầu mình sẽ đấu chân số 3 với chân số 9 là nguồn AC 220. Trên đây mình cái đế đây, đế đây mình dùng cái đế là BF 113A-L là đế của Omron luôn. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình đấu dây. Rồi. Một dây của motor. Thì motor đại khái thì mình khởi động từ thì hai dây của motor chính là A1 A2 của khởi động từ mọi người nha. A1 A2 khởi động từ thì mình đấu một dây của motor và một dây nguồn vào chân số 3. Từ đây mình mô phỏng thôi, mình không có khởi động từ nên là mình sẽ đấu trực tiếp vô luôn. Vào chân số 3. Rồi. Một dây nguồn vô chân số 3 rồi ha. Một dây nguồn sẽ vô chân số 9. Một dây nguồn sẽ từng vô chân số 9. Thì chân số 9 mình sẽ đấu một dây nó thẳng xuống chân số 10 luôn. 9 xuống 10. 9 xuống 10 luôn ha. Nguồn vô 9 và 9 xuống 10. Một dây nguồn vô chân số 9 và chân số 9 xuống chân số 10. Đây mình sẽ nha. Đây dây nguồn vô chân số 9. Sau đó dây nguồn vô chân số 10 và từ số 10 sẽ nối tiếp
nó thẳng xuống luôn chân số 9 luôn, 9 nằm ở dưới, 9 với 10 nó trúng nhau. Rồi thì khi đó thì sao, khi mà đây mình lấy nét lại mình cho mọi người xem ha. Đây số 9 này mình nối xuống chân số 10 luôn, 9 10 nối với nhau ha. Khi mà nước nó thiếu á thì chân số 10 và chân số 1 nó đóng lại, và chân số 1 này sẽ về motor. Một dây của motor mình đấu với chân số 3 rồi, thì khi mà tiếp điểm 10 và 1 này đóng lại thì motor sẽ hoạt động để bơm nước. Thì đây là mình đang đấu ở cái bơm nước ha, thiếu nước thì nó bơm đầy thì nó sẽ ngưng. Rồi nghĩa là mình ở đây mình trên motor mình còn 1 giây, đây motor mình còn 1 giây, dây này mình sẽ nối vào chân số 1. Dây này mình sẽ nối vào chân số 1 mọi người nha. Rồi tiếp theo là mình sẽ đấu về cái bộ kham cái que giò này, đấu cái que giò này về cái bộ điều khiển. Thì ở đây nó sẽ nói là chân E3 sẽ là chân dài nhất, là cái que dài nhất, mình sẽ đấu nói về chân số 4. E3 nói về chân số 4. E3 đây, E3 là cái này, dây này mình nói về chân số 4. Coi cái đế mình chân số 4 nằm đâu ha, chân số 4 nằm trên đây, đây là chân số 4. E3 nói về chân 4. E3 nói về chân 4. Rồi tiếp theo là chân số 5, số 6 nói với nhau và về E1. Còn E2 sẽ về chân số 7. Giờ mình nói E2 trước ha, E2 về chân 7. E2 là cái que trung bình ha. E3, E2 và E1. E2 mình sẽ nói về chân số 7. E2 mình sẽ nói về chân số 7. Rồi cái đế mình cái chân số 7 nằm đâu? Chân số 7 nằm đây. E2 nói về chân số 7. Rồi E2 nói về chân số 7 rồi ha. Mình xem tiếp sơ đồ. Sơ đồ thì nó ghi là chân số 5 nói với chân số 6 và về E1. E1 là cái que ngắn nhất. Rồi số 5 với số 6. Mình có số 5 đâu ha. Số 5 với số 6 và về E1. E1 bên đây, 5 với 6. Rồi mình nói E5 chân số 5, chân số 6 về E1. Số 5 nói với số 6 và về E1. Thì nhiều anh em nói mình quay luôn video về cách đấu dây, thì hôm nay mình sẽ quay video về cách đấu dây luôn cho mọi người xem. Khá là dễ ha. Sau đó mình có cái phần để mình ôn lại thì mình quay luôn cho mọi người xem. Chỉ còn cách đấu dây thì nó tương tự như số 1 gạch GB gạch nào mình đã từng làm. Rồi thì mình nói thêm cái nữa ha. Thì nếu mà mình đấu qua khởi động từ, đây mình đấu trực tiếp qua motor luôn, thì mình đấu qua khởi động từ thì mình thay cái dây A1 A2 chính là hai cái dây của motor hiện tại đây, mình thay bằng cái khởi động từ A1 A2 của khởi động từ thôi. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn ha. Mình ghim con này vô thì cái này nó có chốt, trên đây nó có cái chốt thì mình không có sợ ghim sai nó không có vô đâu. Rồi bây giờ mình để mình mô phỏng cái mực nước trong bồn, thì bây giờ mình sẽ dùng cái que, mình sẽ dùng cái kẹp, là cái kẹp ha. Mình kẹp đại khái mực nước tới đâu thì mình sẽ kẹp tới đó. Thì mực nước mình sẽ để thấp nhất, là mình sẽ để cái mắt chung là chân E3. E3 là quy định là chân chung ha. Rồi chân E3 đây, nước tới đâu thì mình kẹp tới đó ha. Rồi bây giờ mình sẽ cấp nguồn. Do là mực nước đang là thấp nhất nên là motor nó bơm, mực nước thấp nhất motor bơm, motor quay ha. Nước dâng lên, nước dâng lên chạm E2 và nước dâng lên chạm E1. Đây là ứng dụng cấp nước mọi người nha. Con 61 gạch LS gạch CB 11 gạch NRA này á, thì nó nói lên cái chuyện này, ngõ ra relay cấp và thoát nước được luôn. Nó sẽ dùng chân 11 chân ha. Nước đầy ha, nước đầy nó ngưng ha. Nước vượt xuống, khi mình xài nước nó vượt xuống. Đây nước nó vượt xuống rồi ha. Nước nó vượt xuống thì mới vừa vượt xuống thì vẫn chưa khởi động lại bơm. Khi mà nước nó thấp hơn E2 thì nó sẽ khởi động lại.
Đâm lại bơm nước vô, nước dâng lên chạm E2 vẫn tiếp tục bơm, chạm E1 sẽ ngừng bơm. Đây là cái ứng dụng cấp nước mọi người nha. Rồi như mình đã nói thì cấp nước thì mình sẽ dùng cái tiếp điểm số 10 và số 1 để cấp cho motor. Thì bây giờ nếu mà mình thoát nước, mình bơm nước thải á, ví dụ mình bơm nước thải thì mình sẽ dùng cái chân số 10 và chân số 11 để mình dùng cái chân đó là cái tiếp điểm đó để mình thoát nước ha. Bây giờ mình sẽ đấu lại cái sơ đồ dây này. Rồi chưa hết mình ngắt nguồn. Mình đấu lại thoát nước ha, ứng dụng thoát nước. Thì mình sẽ rút con này ra. Đây. Mình có cái sơ đồ đây, mình coi lại sơ đồ ha. Chân số 10 và chân số 1 là tiếp điểm để dành cho cấp nước. Còn chân số 10 và chân số 11 là tiếp điểm dành cho thoát nước. Thì bây giờ mình sẽ dời cái dây nó, mình dời cái dây số 1 này qua chân số 11 này thôi. Dời dây. Rồi mình dời cái chân số 1 qua chân số 11. Rồi đây là ứng dụng thoát nước. Rồi bây giờ mình sẽ cắm vô. Rồi thoát nước ha. Nước đầy nó sẽ thoát ra, nước đây là cái bồn nước mình. Khi mà nước dâng lên cao, nước thải cao thì nó sẽ bơm thoát ra. Khi mà nó thấp hơn E2 thì nó sẽ không bơm nữa, nó không bơm thoát ra nữa. Rồi. Đây là mực nước đang cao. Nước đang cao nên là nó bơm thoát ra. Mực nước bắt đầu thấp xuống. Thấp dưới E1 thì nó vẫn tiếp tục bơm. Thấp dưới E2 thì bơm nó mới ngưng. Đó. Ngưng ha. Khi mà người ta thả nước ra nữa, nước thải nó cao lên. Nước thải chạm E2 thì nó vẫn chưa khởi động bơm. Khi nước thải chạm E1 là nó sẽ tiếp tục nó bơm thoát ra. Ok mọi người, vậy là mình đã giới thiệu xong về cách đấu dây cũng như các tính năng của con 61F-LS-CB11-NRA. Thì cái con này nó thay thế cho con 61F-GB-N ngày xưa Omron nó đã ngưng sản xuất rồi. Anh em nào có thắc mắc về con 61F-LS-CB11-NA này, hoặc là các dòng cảm biến khác, hoặc là cái gì đó của Omron, sản phẩm nào của Omron thì có thể liên hệ mình theo số Zalo đang chạy trên màn hình. Ok, cảm ơn mọi người.